Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ nói về một thứ nghe rất vô hại. Không phải rượu, không phải thuốc lá, không phải là bột trắng mà là trà sữa. Một cốc trà sữa thì vô hại phải không nào? Trà sữa, trân châu và đá. Nhưng có người lại nói rằng cai trà sữa còn khó hơn cả cai người yêu cũ. Đằng sau câu chuyện đó là cả một cơ chế sinh học, tâm lý và xã hội rất đáng để mổ xẻ. Nhưng khoan, trà sữa không phải là bột trắng. Vậy vì sao nó có thể tạo ra cảm giác nghiện? Nghiện ở đây bởi vì não bạn thích đường hơn bạn tưởng. Nhiều người hay gọi dopamine là hormone hạnh phúc. Nói như vậy là chưa chính xác. Dopamine không phải là thứ khiến bạn vui vẻ theo kiểu lâng lâng cả ngày. Nó giống như một cái nút ghi nhớ ở trong não. Mỗi khi bạn làm điều gì đó có lợi cho sinh tồn, ví dụ ăn đồ ngọt, đạt được mục tiêu, được khen, được công nhận, não sẽ tiết ra dopamine và ghi lại thông tin. Cái này tốt lắm, lần sau hãy làm nữa đi. Nó không làm bạn phê mạnh mà chỉ là một cảm giác dễ chịu, rất tinh tế. Nhưng chính cái cảm giác nhẹ nhàng đó mới khiến bạn muốn lặp lại. Và bây giờ quay về với trà sữa. Một ly trà sữa phổ biến có thể chứa khoảng từ 30 cho đến 60 gram đường. Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới khuyến nghị người trưởng thành nên tiêu thụ tối đa khoảng 25 cho đến 50 gram đường tự do mỗi ngày. Nghĩa là chỉ cần một ly trà sữa thôi, gần như đã dùng hết chỉ tiêu đường cho cả ngày rồi. Khi lượng đường cao đi vào cơ thể, đường huyết tăng rất nhanh, cơ thể lập tức tiết insulin để xử lý lượng đường đó. Đồng thời, não nhận được tín hiệu và tăng dopamine lên. Bạn cảm thấy dễ chịu hơn một chút, cảm thấy đã và cảm thấy vui nhẹ. Không phải là sung sướng tột độ, chỉ là một chút thôi. Nhưng não thì không quên, nó ghi nhớ cảm giác đó. Và điều quan trọng nằm ở chỗ, đường kích hoạt hệ thống phần thưởng của não theo cơ chế khá giống với các chất gây nghiện khác, chỉ là ở mức độ nhẹ hơn rất nhiều. Nếu bạn lặp lại thường xuyên, não bắt đầu quen với kích thích ở mức đó, rồi đến một lúc nó không còn là thích nữa mà chuyển sang thèm. Bạn không uống vì khát, bạn uống vì muốn lấy lại cảm giác dễ chịu đó. Và đó chính là thứ mà trà sữa có, nó có đường. Chưa hết, trà sữa còn có caffeine. Trà đen hoặc trà xanh cũng đều chứa caffeine. Caffeine hoạt động bằng cách chặn một chất trong não được gọi là adenosine, chất khiến bạn buồn ngủ. Khi chất này bị chặn lại, bạn thấy tỉnh táo hơn, đầu óc sáng hơn một chút. Đồng thời caffeine cũng kích thích nhẹ dopamine. Tức là bạn không chỉ nhận được phần thưởng từ đường, mà còn thêm một cú kích thích tinh thần từ caffeine. Đường cho bạn cảm giác dễ chịu, caffeine cho bạn cảm giác tỉnh táo. Hai thứ này kết hợp lại tạo thành một trạng thái rất sướng, vừa ngon miệng, vừa đỡ mệt, vừa cảm thấy vui hơn một chút. Não bạn ghi nhớ cảm giác đó rất nhanh. Lần sau mệt, bạn sẽ nghĩ tới trà sữa. Lần sau buồn, bạn cũng nghĩ tới trà sữa. Lần sau stress, bạn lại càng dễ nhớ tới trà sữa. Ban đầu là phần thưởng cho vui, sau đó trở thành một thói quen. Và nếu lặp lại đủ lâu, nó có thể trở thành một dạng lệ thuộc nhẹ lúc nào không hay. Không phải vì trà sữa xấu xa, mà vì não bộ con người được lập trình để tìm kiếm phần thưởng. Và trà sữa với đường và caffeine vô tình đánh đúng hệ thống đó. Đó là những lý do về mặt những cái chất ở trong trà sữa khiến bạn bị nghiện, nhưng không chỉ có vậy. Tốc độ hấp thụ cũng là một điều rất đáng để chú ý. Trà sữa là dạng lỏng, đồ uống có đường được hấp thụ nhanh hơn thức ăn rắn. Ví dụ như khi bạn ăn bánh thì cơ thể sẽ cần thời gian để tiêu hóa. Khi bạn uống trà sữa thì đường sẽ đi vào máu rất nhanh. Đường huyết tăng nhanh thì cũng tụt nhanh. Và khi tụt, bạn có thể cảm thấy mệt, thêm thèm ngọt và cáu kỉnh. Não của bạn được học rằng uống thêm một ly trà sữa là giải quyết được vấn đề. Và điều này lặp đi lặp lại khiến bạn cảm thấy nghiện trà sữa. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao trong trà sữa lại có trân châu hay không? Trân châu không chỉ là topping, nó tạo ra trải nghiệm nhai. Và não con người thích những thứ kích thích như vậy, ngọt ở vị giác, lạnh ở nhiệt độ, dai ở xúc giác. Khi nhai trân châu, bạn nhận thêm một lớp kích thích cảm giác, giống như vì sao nhiều người thích nhai kẹo cao su khi stress vậy. Đó không chỉ là vị ngon, mà đó là cái sự trấn an với bản thân. Và cuối cùng, trà sữa gắn liền với cảm xúc. Đây mới là phần đáng nói nhất, bởi vì vấn đề của trà sữa không chỉ nằm ở chuyện khát nước, mà còn nằm ở chuyện cảm xúc. Thực tế rất nhiều người không tìm đến trà sữa vì cơ thể thiếu nước hay khát nước. Nếu chỉ khát đơn thuần, một cốc nước lọc là đủ. Nhưng trà sữa thường xuất hiện vào những thời điểm rất cụ thể trong ngày và trong tâm trạng. Hôm nay đi làm mệt quá, tự nhiên muốn làm một ly trà sữa cho đỡ bị tụt bút. Bị sếp nhắc nhở, trong lòng ấm ức, thế là nghĩ ngay đến một cốc ngọt ngọt cho nhẹ người. Thi xong một môn khó, thấy nhẹ nhõm, lại tự muốn thưởng cho mình một ly trà sữa. Thậm chí sau một cuộc chia tay, thứ đầu tiên nhiều người nghĩ đến không phải là nước mà lại là một ly trà sữa thật to. Chính ở đó vai trò của trà sữa bắt đầu thay đổi. Nó không còn đơn thuần là một thức uống giải khát. Nó trở thành một thứ để điều chỉnh cảm xúc. Mỗi lần tâm trạng đi xuống, bạn dùng nó để kéo mình lên một chút. Mỗi lần căng thẳng, bạn dùng nó như một cách để an ủi. Cảm giác ngọt, béo, mát lạnh
cộng với sự quen thuộc tạo ra một trạng thái dễ chịu vừa đủ, giống như một liều thuốc an thần nhẹ mà bạn có thể tự mua cho mình. Lần đầu bạn buồn và uống trà sữa, có thể bạn chỉ thấy đỡ hơn một chút, nhưng não không bỏ qua chi tiết đó. Nó ghi lại mối liên hệ giữa hai sự kiện, buồn và uống. Lần sau căng thẳng xuất hiện, não tự động gợi ý. Lần trước uống trà sữa thấy ổn mà. Bạn làm theo, cảm giác dễ chịu lặp lại và mối liên kết ấy càng được củng cố. Cứ như vậy, qua nhiều lần lặp lại, trong não hình thành một đường mòn. Đường mòn này nối cảm xúc tiêu cực với hành động cụ thể. Buồn thì uống, mệt thì uống, stress thì uống. Ban đầu bạn còn suy nghĩ, còn cân nhắc. Nhưng khi đường mòn đủ sâu, hành vi gần như diễn ra tự động. Cảm xúc vừa xuất hiện, mong muốn uống đã đi theo phía sau. Đó chính là cách lệ thuộc tâm lý hình ảnh. Không cần đến chất kích thích mạnh, không cần đến phản ứng dữ dội, không cần một thứ gắn chặt với việc xoa dịu cảm xúc. Lặp lại đủ nhiều lần là não sẽ coi nó như một giải pháp quen thuộc. Và khi một giải pháp quen thuộc được kích hoạt gần như tự động mỗi khi bạn buồn hay stress, thì lúc đó trà sữa không chỉ là một ly đồ uống nữa, nó trở thành một phần trong cơ chế đối phó với cảm xúc của bạn. Và bạn có để ý, những người nghiện trà sữa thì thường là những người trẻ. Tại sao những người trẻ lại thích uống trà sữa hơn? Thì câu trả lời nằm trong chính bộ não của họ. Thanh thiếu niên và người trẻ có một đặc điểm sinh học rất thú vị, đó là hệ thống kiểm soát hành vi, đặc biệt là vùng vỏ não trước trán, nơi chịu trách nhiệm suy nghĩ dài hạn, cân nhắc hậu quả, tự kiềm chế, nó chưa thực sự hoàn thiện. Trong khi đó, hệ thống phần thưởng lại hoạt động rất mạnh. Nói đơn giản, phần muốn ở trong não phát triển nhanh hơn cái phần kiềm chế. Không hẳn là phần con nhiều hơn phần người, mà là muốn nhiều hơn kiềm chế. Chính vì vậy, nhiều người trẻ nhạy cảm hơn với dopamine. Khi có thứ gì đó tạo cảm giác là phần thưởng như là đồ ngọt, lời khen, lượt like trên mạng xã hội, não sẽ phản ứng mạnh hơn. Đồng thời họ cũng có xu hướng tìm kiếm phần thưởng tức thì nhiều hơn là chờ đợi một lợi ích lâu dài. Một ly trà sữa mang lại cảm giác dễ chịu ngay lập tức, và cái ngay lập tức đó rất hợp với cơ chế não bộ của tuổi trẻ. Nhưng yếu tố sinh học chỉ là một nửa của câu chuyện, nửa còn lại lại nằm ở môi trường. Bởi vì ngày xưa người ta có nghiện trà sữa đâu, tại sao bây giờ lại nghiện trà sữa? Ở các đô thị, các quán trà sữa mọc lên dày đặc, đi vài trăm mét là thấy một cửa hàng. Ứng dụng giao đồ ăn chỉ cần vài cú chạm là có người mang đến nơi. Quảng cáo thì rực rỡ, hình ảnh thì bắt mắt, liên tục xuất hiện trên mạng xã hội. Và quan trọng hơn cả là văn hóa đi trà sữa đã trở thành một phần trong đời sống giao tiếp. Hẹn bạn thì đi trà sữa, học nhóm thì đi trà sữa, tán gẫu cuối tuần cũng đi trà sữa. Dần dần uống trà sữa không còn là chuyện của cá nhân một ai đó. Nó trở thành một thói quen của rất nhiều người. Mà đã trở thành thói quen thì cực kỳ dễ lặp lại, bởi nó kết nối gắn với bạn bè, với cảm giác thuộc về một nhóm nào đấy. Khi một hành vi vừa thỏa mãn vị giác, vừa thỏa mãn nhu cầu giao tiếp, vừa phù hợp với nhịp sống đô thị, thì khả năng lặp lại của nó rất cao. Và ở đây chúng ta có cảm giác nghiện. Đó là còn chưa kể đến việc các thương hiệu trà sữa quảng cáo rất nhiều. Đó là một hình ảnh được thiết kế kỹ lưỡng, ly nhựa trong suốt, nắp kín gọn gàng, logo dễ thương, màu dịu mắt. Mọi thứ được xây dựng để tạo cảm giác rất trendy, trẻ trung và hợp thời. Mỗi lần bạn cầm một ly trà sữa, một cốc trà sữa, bạn không chỉ uống, bạn chụp ảnh, bạn đăng story, bạn check in, bạn đang tham gia vào một hiện tượng xã hội, một tín hiệu ngầm rằng mình thuộc về nhịp sống này và mình đang ở dòng chảy đó. Thế nên trà sữa mới gây nghiện như vậy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin đừng nói lời chào, tạm biệt.